cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma, nhà ma trong hẻm. Ở một thị trấn nhỏ thuộc miền Tây, có một con hẻm nhỏ nằm khuất sau những rặng dừa nước. Cuối hẻm là một căn nhà gỗ cũ kỹ, bị bỏ hoang từ nhiều năm nay. Người dân trong vùng vẫn gọi đó là nhà ma, không ai dám bén mảng tới, đặc biệt là vào ban đêm. Khanh, một người thợ hồ địa phương, thường nghe bà con kể lại những câu chuyện rợn người về căn nhà ấy. Họ bảo rằng hồi xưa có một gia đình sống ở đó, nhưng sau một đêm mưa lớn, cả nhà đột ngột biến mất không dấu vết. Từ đó, những người lỡ bước vào căn nhà ấy đều gặp chuyện chẳng lành. Có người phát điên, có kẻ bị tai nạn kỳ lạ, thậm chí có người mất tích không ai tìm thấy. Một đêm trời nổi giông gió, Khanh đi ngang qua con hẻm. Cảm giác ớn lạnh chạy dọc sống lưng khi anh thấy cánh cửa căn nhà khẽ mở, dù không có ai bên trong. Bỗng một tiếng cộc, cộc vang lên đều đặn, như có ai đó gõ cửa từ bên trong. Khanh tò mò nhìn vào qua khe cửa. Trong bóng tối lờ mờ, anh thấy một cái bóng đen thấp thoáng bên trong. Đang định quay đi, bỗng một giọng nói khe khẽ vang lên từ phía sau. "Chú ơi, chú vô chơi với con đi." Khanh giật mình quay lại, không có ai cả. Nhưng một bàn tay lạnh ngắt chạm nhẹ vào vai anh. Chưa kịp định thần, cánh cửa bỗng bật mở. Khanh đứng chết chân trước cánh cửa vừa bật mở. Một luồng hơi lạnh từ bên trong phả ra, mang theo mùi ẩm mốc và tanh tanh khó chịu. Không hiểu sao, chân anh như có ai thúc đẩy, từng bước chậm rãi tiến vào căn nhà tối om. Bên trong mọi thứ phủ đầy bụi và mạng nhện. Gian nhà chính có một cái bàn thờ cũ kỹ, chân nhang đã cháy hết từ lâu. Trên bàn thờ có 3 bức ảnh đen trắng, nhưng điều kỳ lạ là khuôn mặt trong ảnh đều bị cào rách nham nhở. Một cơn gió lạnh lùa qua, Khanh rùng mình. Anh nhìn xuống nền nhà và phát hiện những dấu chân lem luốc kéo dài vào căn phòng nhỏ phía sau. Tim đập thình thịch, anh tiến đến, khẽ đẩy cánh cửa cọt kẹt. Bên trong là một chiếc nôi trẻ con cũ kỹ, lắc lư nhẹ nhẹ dù không có ai đụng vào. Ngay cạnh đó là một con búp bê rách rưới, đôi mắt đen láy của nó như đang nhìn chằm chằm vào anh. Bất chợt, tiếng cười khúc khích vang lên từ trong bóng tối. Khanh quay ngoắt lại, mắt căng tròn kinh hãi. Giữa căn phòng, một đứa bé khoảng 5 tuổi, tóc tai bù xù, da trắng bệch, đang ngồi co ro trong góc. "Chú ơi, chú tìm ba mẹ con phải không?" Khanh cứng người, giọng đứa trẻ the thé vọng vang trong không gian chật hẹp. Nó từ từ ngẩng mặt lên, đôi mắt đen sâu hoắm, trống rỗng như một hố sâu hun hút. Ngay lúc đó, một bàn tay lạnh buốt chụp lấy vai anh từ phía sau. Khanh hét lên vùng vẫy nhưng không thể cử động. Hơi lạnh từ bàn tay đặt trên vai khiến Khanh tê cứng cả người. Anh nuốt khan, tim đập mạnh đến mức tưởng chừng như có thể nghe rõ trong không gian yên ắng rợn người. Một cảm giác ghê rợn tràn qua sống lưng, nhưng sự tò mò và nỗi sợ hòa lẫn khiến anh chậm chậm quay đầu lại. Đứng ngay sau lưng anh là một người đàn bà gầy guộc, da xám xịt, đôi mắt hõm sâu và tròng trắng dày đặc. Gương mặt bà ta biến dạng với những mảng thịt chảy chũa, nứt nẻ như sắp rơi ra. Cái miệng rộng ngoác từ từ nhếch lên để lộ hàm răng đen xì lởm chởm. Khanh hoảng loạn lùi lại, nhưng đứa bé lúc nãy vẫn ngồi trong góc, ánh mắt trống rỗng nhìn anh chằm chằm. Nó lẩm bẩm giọng yếu ớt. "Chú ơi, chú có thấy mẹ con không?" Người đàn bà bất động vài giây rồi đột lao tới. Khanh thét lên, ngã nhào xuống sàn. Cảm giác lạnh toát tràn qua khi đôi tay dài ngoằng của bà ta với tới cổ anh. Trong phút hoảng loạn, Khanh quờ quạng nắm lấy một vật gì đó trên sàn nhà, một chiếc vòng cũ kỹ bằng bạc, đen xì vì thời gian. Vừa chạm vào chiếc vòng, cả căn nhà bỗng rung lên dữ dội. Đứa bé hét lên thất thanh. "Trả lại đi, đừng lấy của mẹ con." Khanh chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra, thì người đàn bà rú lên một tiếng chói tai, rồi lao thẳng vào anh. Bàn tay lạnh buốt của bà ta siết lấy cổ anh, từng ngón tay nhấn sâu vào da thịt. Khanh cố vùng vẫy, nhưng sức lực như bị hút cạn. Mắt anh mờ dần, cảm giác như một thứ gì đó đang kéo linh hồn anh ra khỏi cơ thể. Cổ họng Khanh nghẹn cứng, hơi thở đứt quãng khi bàn tay lạnh buốt của người đàn bà siết chặt hơn. Mắt anh tối sầm, toàn thân tê dại như bị rút cạn sức lực. Trong cơn mơ hồ, một giọng nói khàn đặc bỗng vang lên từ đâu đó trong bóng tối. Không ai được phép lấy chiếc vòng đó. Nó là thứ cuối cùng trói linh hồn bà ấy vào căn nhà này. Giọng nói vang vọng, trầm đục như thể phát ra từ 4 bức tường mục nát xung quanh. Khanh cố gắng mở mắt, nhưng thứ duy nhất anh thấy là đôi mắt trắng dã của người đàn bà, gần đến mức anh có thể cảm nhận được
hơi thở lạnh lẽo của bà ta. Giọng nói tiếp tục, từng chữ như cứa vào không khí lạnh lẽo. Hơn 30 năm trước, căn nhà này từng có một gia đình sống hạnh phúc, nhưng vào một đêm mưa lớn, người chồng phát hiện vợ mình ngoại tình. Trong cơn cuồng ghen, hắn đã giết vợ ngay trong chính căn phòng này, rồi tự tay bóp cổ đứa con gái nhỏ vì sợ nó sẽ tố giác mình. Sau đó, hắn treo cổ tự vẫn trong gian bếp. Cả ba người chết trong oan khuất, linh hồn vất vưởng mãi trong căn nhà này. Khanh rùng mình, tim đập loạn xạ khi nhận ra bức ảnh thờ trên bàn chính là người đàn bà trước mặt. Đứa trẻ trong góc kia chính là bé gái bị giết năm nào. Còn chiếc vòng bạc trên tay anh chính là vật mà người mẹ đã đeo khi chết. Nó bị dính lời nguyền, trói buộc linh hồn bà ta mãi không thể siêu thoát. Đột nhiên, cả căn nhà rung chuyển mạnh. Bàn tay siết cổ Khanh từ từ lỏng ra. Đứa bé hét lên, lao đến chộp lấy chiếc vòng từ tay anh. Nhưng ngay khoảnh khắc đó, Khanh cảm thấy có một lực vô hình kéo mạnh anh về phía cửa. Mọi thứ mờ đi, rồi đột ngột, tất cả im lặng. Khanh ngã vật xuống nền đất lạnh bên ngoài hẻm. Khi mở mắt ra, anh thấy mình đang nằm ngay trước cửa căn nhà hoang. Nhưng cánh cửa trước mặt đã đóng chặt, không còn dấu vết của người đàn bà và đứa trẻ. Tim đập thình thịch, Khanh quay người bỏ chạy mà không dám nhìn lại. Khanh về đến nhà trong trạng thái rã rời, mồ hôi túa ra lạnh ngắt dù trời không hề nóng. Vừa bước vào phòng, anh vội đóng chặt cửa, bật đèn sáng trưng rồi ngồi bệt xuống giường. Hình ảnh căn nhà hoang, đứa bé với đôi mắt đen sâu hắm và người đàn bà ghê rợn cứ ám ảnh trong đầu anh. Anh cố trấn tĩnh, thuyết phục bản thân rằng mọi thứ chỉ là ảo giác, rằng những chuyện tâm linh vốn chỉ là lời đồn thổi. Nhưng càng nghĩ, nỗi bất an càng lớn dần. Anh kiểm tra khắp người, thở phào nhẹ nhõm khi không thấy chiếc vòng bạc đâu nữa. Có lẽ nó đã rơi lại trong căn nhà hoang. Mệt mỏi, Khanh nằm xuống giường. Cơn buồn ngủ ập đến nhanh chóng, kéo anh vào giấc ngủ chập chờn. Nửa đêm, một cơn gió lạnh lùa vào phòng, dù cửa sổ vẫn đóng kín. Trong cơn mơ màng, Khanh bỗng cảm thấy có gì đó không ổn. Cảm giác như có ai đó đang đứng ngay bên giường. Một âm thanh khe khẽ vang lên giữa đêm tối. Khanh, giọng nói khàn đặc, kéo dài từng chữ. Khanh giật mình mở mắt, tim anh chợt thắt lại khi thấy ngay bên giường là người đàn bà gầy guộc với khuôn mặt biến dạng. Đôi mắt trắng dã của bà ta nhìn anh chằm chằm, cái miệng khẽ mở ra như đang cười. Cổ họng Khanh tắc nghẹn, cả người cứng đờ, muốn la hét nhưng không thể phát ra tiếng. Anh cố vùng vẫy nhưng cơ thể như bị một sức nặng vô hình đè chặt. Bà ta cúi xuống gần hơn, hơi thở lạnh buốt phả lên mặt anh. Từng giọt nước nhỏ từ mái tóc rũ rượi của bà ta rơi xuống cổ Khanh. Lạnh ngắt như băng, không ai thoát khỏi nơi đó. Ngươi cũng vậy. Lời nói dứt, bỗng chốc cả căn phòng tối sầm. Một lực mạnh kéo Khanh xuống giường, như thể có hàng chục bàn tay vô hình bấu víu lấy anh. Anh há miệng định hét lên, nhưng không còn gì ngoài màn đêm đen kịt đang nuốt chửng lấy anh. Khanh vùng dậy, cả người đầm đìa mồ hôi lạnh. Hơi thở anh gấp gáp, tim đập mạnh đến mức tưởng như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Căn phòng vẫn tối om, chỉ có ánh đèn đường hắt qua khe cửa sổ. Anh đưa tay sờ lên cổ. Da thịt vẫn còn cảm giác tê dại, như vừa bị siết chặt bởi một bàn tay vô hình. Nhìn xuống ga giường, Khanh giật mình khi thấy vài vệt nước loang lổ, lạnh ngắt. Mùi ẩm mốc quen thuộc tỏa ra, giống hệt mùi trong căn nhà hoang. Cả người Khanh run lên. Anh đảo mắt nhìn quanh phòng, mọi thứ vẫn như cũ, nhưng có gì đó không đúng. Không khí quá lạnh, lạnh đến mức hơi thở của anh cũng mờ đi trong bóng tối. Lấy hết can đảm, Khanh với tay bật đèn. Ánh sáng rọi lên bức tường đối diện giường ngủ. Và ngay khoảnh khắc đó anh hét lên. Trên tường, một dấu bàn tay in rõ ràng, đen sạm như bị cháy xém. Những ngón tay gầy guộc, dài ngoằng, hằn lên vệt nước loang lổ. Khanh lảo đảo lùi lại, đầu óc trống rỗng. Rõ ràng, có thứ gì đó đã ở đây. Ngay trong phòng anh đêm qua, bất giác một cơn gió lạnh lùa qua gáy. Một cảm giác quen thuộc ập đến, khiến từng sợi lông trên người anh dựng đứng. Phía sau, có ai đó đang đứng, hơi thở lạnh buốt phả vào tai. Một giọng nói khàn đặc, đứt quãng cất lên từ phía sau lưng anh. Ngươi không thể thoát. Cả căn phòng vụt tắt, mọi thứ chìm vào bóng tối. Bóng tối ập đến như một tấm màn dày đặc, nuốt chửng mọi thứ xung quanh. Căn phòng, bức tường, cả ánh đèn đường mờ nhạt ngoài cửa sổ, tất cả biến mất. Khanh cảm nhận rõ một bàn tay lạnh buốt chạm vào vai mình, từng ngón tay dài ngoằng siết chặt như muốn bấu vào da thịt. Hơi thở dồn dập, tim đập liên hồi, nhưng cơ thể anh không thể nhúc nhích. Một tiếng cười khẽ vang lên.
rồi một lực mạnh giật ngược anh ra sau. Không gian xung quanh vỡ vụn, như thể anh vừa bị kéo qua một thế giới khác. Mọi thứ quay cuồng, tăm tối và lạnh lẽo đến nghẹt thở. Trong cơn hoảng loạn, Khanh nhận ra mình đang đứng trong một căn phòng quen thuộc. Chiếc bàn thờ cũ kỹ, những bức ảnh đen trắng bị cào rách, chiếc nôi lắc lư trong bóng tối. Anh đang ở trong căn nhà hoang, không khí lạnh lẽo bao trùm. Từ góc phòng, một giọng nói nhỏ dần cất lên, là đứa bé. Nó đang ngồi co ro dưới đất, mái tóc rũ rượi che nửa khuôn mặt. Nó ngước lên, đôi mắt đen ngòm nhìn thẳng vào anh. Ba đã về rồi. Tiếng cười khe khẽ vang lên lần nữa, kéo dài và méo mó như vọng ra từ cõi âm. Cánh cửa phía sau Khanh đột ngột đóng sầm lại. Anh đã bị nhốt bên trong. Khanh quay phát lại, lao đến cánh cửa, tay run rẩy nắm chặt nắm đấm. Anh vặn mạnh, nhưng cửa không hề nhúc nhích. Từng giọt mồ hôi lạnh rịn ra trên trán. Anh đập mạnh vào cửa, giọng lạc đi trong cơn hoảng loạn. Không có tiếng đáp lại, chỉ có một âm thanh khe khẽ vang lên từ sau lưng. Tiếng bước chân nhỏ chậm chậm tiến đến gần. Khanh quay đầu. Đứa bé đã đứng ngay sát bên anh từ lúc nào. Đôi mắt nó đen đặc, sâu hắm, ánh lên một vẻ u ám khó tả. Ba sắp về rồi. Giọng nó thì thào, khe khẽ nhưng lạnh lẽo như băng. Khanh lùi lại, lưng đập vào cánh cửa cứng ngắc. Anh nuốt khan, cố giữ bình tĩnh. Ba, là ai? Đứa bé im lặng một lúc lâu. Gió lùa qua những khe hở trên bức tường mục nát tạo thành những âm thanh rì rầm kỳ quái. Rồi nó nói, ba không bao giờ rời khỏi căn nhà này. Lời nói vừa dứt, cả căn phòng tối sầm lại. Bên trong bóng tối, một tiếng bước chân khác cất lên, không còn nhỏ nhẹ như đứa bé nữa, mà là tiếng bước chân nặng nề, chậm rãi, đang tiến đến, đang đến gần hơn. Sàn gỗ cũ kỹ kêu cọt kẹt từng nhịp. Khanh đông cứng, cảm giác như có một thứ gì đó vô hình đang hiện diện ngay trong căn phòng. Một hơi lạnh phả ra sau gáy anh, một cái bóng dài in lên bức tường trước mặt. Thứ đó đang đứng ngay sau lưng anh. Khanh không dám quay đầu lại. Một giọng nói khàn đặc vang lên bên tai. Cuối cùng, mày cũng đến. Hơi thở Khanh nghẹn cứng. Hơi lạnh sau lưng bủa vây, khiến từng sợi tóc trên gáy anh dựng đứng. Cái bóng đen in trên tường không phải của anh. Nó cao lớn hơn, méo mó một cách quái dị. Tiếng bước chân dừng lại. Một sự im lặng chết chóc bao trùm căn phòng. Rồi, một bàn tay lạnh ngắt chộp lấy vai Khanh. Cảm giác như hàng trăm ngón tay gầy guộc đang bấu vào da thịt, siết chặt đến mức anh không thể cử động. Lực kéo mạnh đến mức khiến anh lảo đảo, suýt ngã. Trong cơn hoảng loạn, Khanh cố vùng vẫy, nhưng càng chống cự, bàn tay kia càng siết chặt hơn. Một giọng nói khàn đục cất lên sát bên tai. Ở lại đây, với tao. Lồng ngực Khanh như bị đè nén, tim đập loạn xạ. Anh lấy hết sức giật mạnh người về phía trước. Bất ngờ, bàn tay kia buông lỏng chớp mắt. Khanh loạng choạng ngã xuống nền nhà lạnh ngắt. Khi ngước lên, cánh cửa trước mặt đã mở ra. Nhưng thứ bên ngoài còn đáng sợ hơn. Cả hành lang căn nhà ngập trong một màu đỏ thẫm, như thể ai đó đã tạt máu khắp nơi. Trên những bức tường mục nát, vô số dấu tay đen xì trải dài, chồng chéo lên nhau. Không gian đặc quánh một mùi tanh nồng khó chịu. Xa xa có một bóng người đứng giữa hành lang. Là người đàn ông cao lớn với gương mặt bị bóng tối che phủ. Hắn không nhúc nhích, nhưng Khanh biết hắn đang nhìn anh. Cổ họng Khanh khô khốc, đứa bé lúc nãy đã biến mất từ lúc nào. Chỉ còn hắn và bóng tối đang siết chặt lấy không gian. Rồi, hắn bước tới một bước. Người đàn ông đứng bất động trong bóng tối, nhưng Khanh cảm nhận rõ ràng hắn đang nhìn thẳng vào mình. Hơi thở hắn nặng nề, vang vọng trong không gian đặc quánh. Khanh muốn bỏ chạy, nhưng chân anh như bị một lực vô hình giữ chặt. Không thể nhúc nhích, cảm giác như có hàng chục bàn tay lạnh lẽo đang bám vào mắt cá chân, siết chặt đến mức đau nhói. Anh căng mắt nhìn. Ba người trong ảnh trông quen đến lạ lùng. Một người đàn ông cao lớn đứng giữa, gương mặt nghiêm nghị, mặc áo sơ mi trắng đã bạc màu. Một người đàn bà gầy guộc, đôi mắt sâu hoắm, mái tóc dài buông rũ che nửa khuôn mặt. Và một đứa bé. Chính là đứa bé Khanh đã thấy trong căn nhà hoang. Hơi thở anh nghẹn lại, cổ họng khô khốc. Bức ảnh này là gia đình của chúng. Tim Khanh đập mạnh khi nhận ra có gì đó không đúng. Mặt kính của bức ảnh đang phản chiếu một thứ gì đó đứng phía sau lưng anh. Bàn tay Khanh run lên khi chạm vào khung ảnh. Mặt kính lấm lem phản chiếu một hình bóng mờ ảo ngay sau lưng anh. Lạnh ngắt. Hơi thở nghẹn lại trong cổ họng, Khanh không dám quay đầu. Bóng đèn trên trần chớp tắt liên tục, ánh sáng vàng vọt nhấp nháy như sắp tắt lịm. Cảm giác có thứ gì đó đang đến gần hơn, chậm rãi. Khanh nhắm mắt, nuốt khan, cố gắng trấn tĩnh.
nhưng hơi lạnh đã lan khắp sống lưng, như thể bóng đen kia đang áp sát vào gáy anh. Bất ngờ một bàn tay xương sầu lạnh toát đặt lên vai anh. Cổ họng Khanh như nghẹn lại, cả người cứng đờ. Rồi giọng nói khẽ khàng vang lên ngay bên tai. Mày giống hắn lắm. Hắn là ai? Khanh mở bừng mắt, hít một hơi thật sâu rồi quay phát lại. Không có ai cả. Nhưng cánh cửa phía sau đã biến mất. Bên trong căn phòng này chỉ còn lại bức ảnh gia đình cũ kỹ trên tường và chính anh. Khanh đứng lặng giữa căn phòng, từng nhịp tim đập mạnh trong lồng ngực. Không còn lối thoát, chỉ còn bức ảnh gia đình treo trơ vơ trên tường. Anh chậm rãi nhìn lại và lạnh sống lưng. Bức ảnh đã thay đổi. Gương mặt người đàn ông trong ảnh méo mó kỳ dị, như thể ai đó đã cào rách lớp kính. Hai con mắt biến mất, để lại hai hốc sâu hắm tối đen. Người đàn bà bên cạnh đang nhìn thẳng vào anh. Không còn là bức ảnh tĩnh nữa. Đôi mắt bà ta động đậy từng chút một. Khanh lùi lại theo phản xạ. Bỗng tấm kính ảnh rạn nứt. Từ trong tấm ảnh một bàn tay trắng bệch từ từ thò ra. Khanh đứng chết chân khi bàn tay ấy bám chặt lấy mép khung ảnh, rồi từ từ bò ra ngoài. Thứ trong bức ảnh đang chui ra. Bàn tay trắng bệch bám chặt lấy mép khung ảnh, từng ngón tay co quắp, run rẩy như đang cố thoát ra khỏi một nơi tối tăm nào đó. Khanh thụt lùi, tim đập điên loạn. Bất chợt, một khuôn mặt nhô ra khỏi bức ảnh. Là người đàn ông không mắt, miệng hắn ngoác rộng, kéo dài đến tận mang tai, một nụ cười méo mó đầy căm hận. Từng vệt đen xì loang lổ trên gương mặt tím tái, da thịt nứt nẻ như sắp rơi ra từng mảng. Khanh cứng người, mồ hôi túa ra lạnh ngắt. Hắn ngẩng đầu lên nhìn thẳng vào anh, dù đôi mắt chỉ là hai hốc sâu hắm. Khanh, tao vẫn đang đợi mày. Một giọng nói đứt quãng, rít lên như gió lùa qua khe cửa mục nát. Bỗng, cánh tay thò ra từ bức ảnh, vươn thẳng về phía Khanh. Khanh giật lùi theo phản xạ, nhưng một lực vô hình kéo mạnh anh về phía trước. Hắn muốn lôi anh vào bên trong. Khanh vùng vẫy, hai chân cào mạnh xuống nền nhà để giữ lại. Nhưng bàn tay trắng bệch kia bấu chặt vào cổ áo anh, kéo anh sát lại bức ảnh. Càng giãy giụa, sức mạnh đó càng siết chặt hơn. Ngay khoảnh khắc anh bị lôi vào trong, cánh cửa phía sau đột ngột mở toang. Một cơn gió lạnh buốt thổi qua, kéo theo tiếng thì thầm vang vọng. Mày không phải hắn. Cả căn phòng rung lên, như thể có thứ gì đó đang chống lại người đàn ông trong ảnh. Bàn tay kéo Khanh bỗng buông lỏng, hắn rít lên đầy giận dữ. Khanh không chần chừ, anh lao về phía cánh cửa vừa mở, nhưng chưa kịp chạm tới. Tất cả tối sầm. Khi Khanh mở mắt, mọi thứ đã thay đổi. Anh không còn ở căn phòng cũ nữa. Thay vào đó, xung quanh là một con hẻm nhỏ, tối om và hẹp đến ngột ngạt. Không có ánh đèn, không có một tiếng động nào ngoài tiếng thở dồn dập của chính anh. Anh quay người. Phía sau là bức tường gạch trống trơn, không còn dấu vết nào của căn phòng anh vừa thoát ra, như thể nó chưa từng tồn tại. Nhưng ngay lúc đó, từ xa một tiếng cười khe khẽ vang lên. Khanh giật mình, xoay người nhìn về cuối con hẻm. Ở đó, một cái bóng mờ ảo đang đứng bất động. Là người đàn bà gầy guộc anh từng thấy trong căn nhà hoang. Bà ta không nhúc nhích, nhưng Khanh biết bà ta đang nhìn anh. Khanh hít một hơi, cố trấn tĩnh. Anh không biết mình đang ở đâu, cũng không hiểu tại sao bà ta lại xuất hiện ở đây. Nhưng một điều chắc chắn, bà ta không phải con người. Khanh lùi lại từng bước, nhưng ngay lúc đó, bà ta cử động. Không phải đi, mà là lướt tới, nhanh như một cơn gió. Trong chớp mắt, bà ta đã đứng ngay trước mặt Khanh. Gương mặt méo mó, làn da xanh xám, đôi mắt đen kịt như hai hố sâu không đáy. Mùi tanh nồng sộc vào mũi khiến Khanh suýt nghẹt thở. Rồi bà ta mở miệng, nhưng không phải để nói, mà là để gào lên một tiếng thét rợn người. Khanh lập tức bị đẩy văng ra sau, đầu đập mạnh vào tường. Mắt anh mờ đi, ý thức dần dần mơ hồ. Trước khi bóng tối nuốt chửng, anh kịp thấy một điều kinh hoàng. Trên bức tường phía sau bà ta có một cái tên được viết bằng máu, không phải ai khác, mà chính là tên của anh. Khanh mở mắt, hơi thở đứt quãng. Không còn là con hẻm tối tăm. Anh đang nằm trên một chiếc giường cũ kỹ, xung quanh là 4 bức tường gỗ bạc màu. Một căn nhà lạ, trần nhà thấp, đèn dầu leo lét, không khí vương mùi ẩm mốc. Trên bàn, một chén nước còn bốc khói nghi ngút. Khanh cố ngồi dậy. Đầu anh đau nhói, trí nhớ rời rạc, tiếng động nhỏ vang lên. Anh giật mình quay lại. Một người đàn bà già nua ngồi trong góc phòng, ánh mắt nặng trĩu. Bà khoác trên người bộ áo bà cũ, làn da nhăn nheo, mái tóc bạc rối xù. Bà ta nhìn anh chằm chằm. Mày không nên quay lại căn nhà đó. Giọng nói khàn đặc vang lên, hòa vào không gian im lặng đến nghẹt thở. Khanh lặng người.
Bà ta biết chuyện gì? Anh cố giữ bình tĩnh, chậm rãi hỏi. Bà là ai? Đây là đâu? Bà già không trả lời ngay. Ánh mắt đục ngầu vẫn dán chặt vào anh. Một lúc lâu sau, bà chậm rãi nói. Tao là người cuối cùng còn sống sót. Từ cái đêm tất cả bọn họ chết trong căn nhà đó. Căn nhà đó. Khanh nuốt khan, tim đập mạnh trong lồng ngực. Bà ta biết tất cả. Anh chưa kịp hỏi thêm thì bà đã run rẩy cầm lấy một cái hộp gỗ nhỏ trên bàn, đẩy về phía anh. Bên trong là một tấm ảnh cũ, góc đã ố vàng. Khi Khanh nhìn thấy gương mặt trong ảnh, cả người anh cứng đờ. Người đàn ông không mắt trong bức ảnh chính là cha anh. Khanh sững sờ, không thể nào. Tấm ảnh này làm sao lại có mặt cha anh? Tay anh run run cầm lấy, cố nhìn kỹ hơn. Người đàn ông trong ảnh còn trẻ, nhưng khuôn mặt không thể nhầm lẫn. Phía sau lưng ông chính là căn nhà ma. Khanh hít một hơi, giọng khô khốc. Cha tôi, có liên quan gì đến căn nhà đó? Bà già thở dài, ánh mắt xa xăm. Hắn đã mở cánh cửa đó và để chúng nó thoát ra ngoài. Một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng Khanh. Chúng nó là ai? Lần này bà già không trả lời ngay. Bà đứng dậy tiến đến chiếc tủ cũ trong góc nhà. Bà khẽ mở tủ, lấy ra một cuốn sổ cũ bọc trong lớp vải nâu sờn. Cầm lấy đi. Trong này có tất cả. Khanh chậm rãi đưa tay nhận lấy. Vừa chạm vào bìa sổ, anh cảm nhận được nó vẫn còn ẩm ướt, như thể mới được vớt lên từ một nơi sâu thẳm nào đó. Bàn tay Khanh run nhẹ khi mở cuốn sổ. Trang giấy úa vàng, một số chỗ loang lổ vết bẩn như nước đọng lâu ngày. Dòng chữ đầu tiên đập vào mắt anh, nhật ký của Trần Văn Thành. Cha anh. Khanh nuốt khan, lật qua từng trang. Ngày, tháng, năm. Tao đã phạm sai lầm rồi. Tao không nên vào căn nhà đó. Tao đã đánh thức thứ không nên đánh thức. Khanh dùng mình, tiếp tục đọc. Ngày, tháng, năm. Đêm nào cũng vậy. Nó đứng trước cửa phòng gọi tên tao. Nhưng tao biết nếu tao mở cửa, tao sẽ không bao giờ còn là chính mình nữa. Ngày, tháng, năm. Tao không thể trốn mãi. Tao sẽ làm điều đó vào đêm nay. Nếu tao không trở về, ai đọc được cuốn sổ này hãy rời khỏi đây trước khi quá muộn. Trang cuối cùng bị xé mất nửa phần, nhưng phía dưới có một dòng chữ nguệch ngoạc, như thể viết trong hoảng loạn. Chạy đi, đừng để nó tìm thấy mày. Tim Khanh đập thình thịch. Anh ngẩng đầu lên, nhưng bà già đã biến mất. Căn phòng trống rỗng, không còn bà già, không còn tủ gỗ, chỉ còn chiếc giường cũ và cuốn sổ trên tay anh. Lưng Khanh ướt đẫm mồ hôi. Mọi thứ là thật hay ảo giác? Anh vội chạy ra ngoài. Cánh cửa bật mở, ánh sáng chói lòa làm mắt anh hoa lên. Nhưng khi nhìn rõ khung cảnh trước mắt, tim anh như ngừng đập. Anh đang đứng trước căn nhà ma. Không phải căn nhà cũ kỹ ở vùng quê, mà là căn nhà hoang số 13 cuối con hẻm. Anh đã quay lại đây từ bao giờ? Gió lạnh thổi qua. Cánh cửa căn nhà tự động mở ra như đang đón chờ anh. Bên trong, một bóng người đứng lặng lẽ trong bóng tối. Một giọng nói quen thuộc vang lên, khàn đặc, vọng lại từ sâu trong căn nhà. Mày đã trở về rồi, Khanh. Cánh cửa từ từ mở rộng để lộ khoảng tối đen bên trong căn nhà. Khanh đứng sững, hơi thở nặng nề. Anh biết mình không nên bước vào, nhưng như có một lực vô hình kéo anh tiến tới. Vừa đặt chân qua bậc cửa, cánh cửa sau lưng đột ngột đóng sầm. Bóng tối bao trùm, không gian lạnh lẽo, mùi ẩm mốc nồng nặc trộn lẫn với mùi tanh tưởi của thứ gì đó đã mục giữa. Khanh nheo mắt nhìn quanh. Dưới ánh sáng mờ ảo, anh thấy những dấu chân đen xì kéo dài trên nền nhà. Những dấu chân nhòe nhoẹt, như thể ai đó vừa lội qua vũng nước bẩn. Một tiếng lách cách vang lên trên trần nhà. Khanh ngước lên. Có thứ gì đó đang bò trên đó. Là một hình dạng con người, nhưng di chuyển một cách méo mó, gân guốc, như một con nhện khổng lồ bám chặt vào những thanh xà gỗ. Nó xoay đầu 180 độ. Gương mặt nó bị lột mất da, chỉ còn trơ ra lớp thịt đỏ thẫm. Hốc mắt đen ngòm, nhưng Khanh biết nó đang nhìn chằm chằm vào anh. Miệng nó mở ra, một nụ cười rộng ngoác đến tận mang tai. Khanh lùi lại, tim đập thình thịch. Nhưng chưa kịp phản ứng, một bàn tay lạnh ngắt thình lình bấu chặt lấy cổ anh từ phía sau. Một giọng nói khàn đục vang lên ngay bên tai. Đến lúc rồi. Bàn tay lạnh ngắt siết chặt lấy cổ Khanh, móng tay nhọn hoắt cắm sâu vào da thịt. Hơi thở lạnh lẽo phả sau gáy. Giọng nói khàn đục vang lên sát bên tai. Đến lúc rồi. Khanh giãy giụa, cố gỡ bàn tay kia ra nhưng vô ích. Một lực vô hình kéo anh giật lùi về phía sau, như thể có một thứ gì đó đang cố lôi anh vào bóng tối sâu thẳm của căn nhà. Mắt anh hoa lên, cảm giác nghẹt thở dần bóp nghẹt lý trí. Rồi đột ngột, tất cả buông lỏng. Khanh ngã nhào xuống sàn, ho sặc sụa, tay ôm lấy cổ. Không còn ai phía sau, nhưng dấu móng tay vẫn hằn sâu trên da anh. Không gian im lặng đến nghẹt thở. Khanh ngẩng lên.
Trước mặt anh, nơi bức tường đầy những vết ố đen, một tấm gương cũ kỹ phản chiếu hình ảnh của anh. Nhưng trong gương không chỉ có mình anh. Đằng sau lưng anh, một người đàn bà gầy guộc, tóc dài rũ rượi, khuôn mặt biến dạng đang đứng sát bên, đôi mắt trống rỗng nhìn thẳng vào anh. Bà ta nhấc tay lên, đặt lên vai anh. Nhưng ngoài đời thực, vai Khanh trống không, chỉ có hình ảnh trong gương, bàn tay bà ta đang chạm vào anh. Khanh rùng mình, anh không dám quay đầu lại. Bỗng, bóng bà ta trong gương nở một nụ cười quái dị, môi mấp máy, không phát ra tiếng, nhưng Khanh đọc được từng chữ. Mày là của tao. Khanh giật lùi theo phản xạ, đập lưng vào bức tường lạnh ngắt. Hơi thở gấp gáp, tim anh đập loạn xạ như muốn nổ tung. Bóng dáng người đàn bà trong gương vẫn đứng đó, đôi mắt trống rỗng, xoáy sâu vào anh. Rồi, bà ta chậm rãi cúi xuống, hai tay cào mạnh lên bề mặt kính. Tiếng móng tay cào nghiến vào gương vang lên chói tai. Những vết rạn nứt xuất hiện trên mặt kính, loang nhanh như mạng nhện. Khanh đứng sững, không dám chớp mắt. Một vết nứt lớn kéo dài từ góc trên tấm gương xuống giữa, tách hình ảnh bà ta làm đôi. Bà ta đột ngột ngẩng lên, miệng há rộng đến mức không tưởng. Một tiếng thét chói tai vang lên từ bên trong tấm gương. Rồi, rắc tấm gương vỡ toang, hàng trăm mảnh thủy tinh văng khắp sàn nhà, nhưng bà ta không biến mất. Thay vào đó, một bàn tay tái nhợt từ trong gương vươn ra, bấu chặt lấy cổ chân Khanh. Anh kinh hãi lùi lại, nhưng bàn tay ấy siết chặt kéo anh xuống. Dưới nền nhà, một hố đen sâu thẳm đang mở ra, xoáy tròn như một vực thẳm không đáy. Lạnh, lạnh đến tận xương tủy. Một sức mạnh vô hình lôi Khanh xuống sâu hơn nữa. Cảm giác như rơi tự do giữa bóng tối tối vô tận. Trong giây phút cuối cùng, trước khi toàn thân anh chìm vào khoảng không đen ngòm, một giọng nói thì thầm bên tai. Mày không bao giờ thoát được khỏi đây. Khanh rơi xuống một nơi tối tăm, không có điểm dừng. Cảm giác như cả cơ thể bị hút vào hư không, không trọng lượng, không lối thoát. Bỗng, bụp, anh va mạnh xuống một bề mặt cứng. Cảm giác đau nhói lan khắp cơ thể. Xung quanh vẫn là bóng tối dày đặc, chỉ có tiếng thì thầm văng vẳng khắp nơi. Khanh cố hít thở, lồm cồm bò dậy, tay anh chạm phải một thứ gì đó mềm nhũn, lạnh lẽo. Anh rụt tay lại, tim đập mạnh. Một luồng ánh sáng xanh nhạt bất ngờ lóe lên phía xa. Khanh nheo mắt nhìn. Giữa bóng tối, một cánh cửa gỗ cũ kỹ từ từ hiện ra. Trên cánh cửa, những dòng chữ loằng ngoằng như được viết bằng máu khô hiện rõ. Không chần chừ, Khanh bước tới. Cảm giác sợ hãi dâng lên nhưng anh không còn đường lui. Cánh cửa không có tay nắm, nhưng khi anh đặt tay lên, nó tự động mở ra. Một mùi hôi thối nồng nặc bốc lên, khiến anh phải bịt mũi. Bên trong, một căn phòng nhỏ đầy những hình nhân bằng rơm, treo lơ lửng trên trần nhà. Khanh bước vào, tim đập dồn dập. Chợt, một trong những hình nhân khẽ cử động. Nó xoay đầu lại, hướng thẳng về phía anh. Khanh đứng sững, toàn thân lạnh toát. Một giọng nói khàn đặc vang lên từ trong bóng tối. Mày, cuối cùng cũng đến. Khanh đứng bất động, tim đập thình thịch trong lồng ngực. Giữa căn phòng tối tăm, những hình nhân bằng rơm dần dần chuyển động. Chúng lắc lư phát ra những tiếng rột roạt, như thể có thứ gì đó đang bò bên trong. Khanh nuốt khan, cảm giác tê dại lan dọc sống lưng. Rồi, từ trong bóng tối, một bóng đen chậm rãi bước ra. Là một người đàn bà. Không, một thứ gì đó mang hình hài đàn bà. Da bà ta tái nhợt, đôi mắt trống rỗng, sâu hắm như hai hố đen. Mái tóc rũ rượi che phủ phần lớn khuôn mặt, nhưng cái miệng nhếch lên cười quái dị. Mày không thể trốn thoát đâu. Giọng nói của bà ta văng vẳng khắp căn phòng, nhưng miệng không hề cử động. Bà ta giơ tay lên và ngay lập tức, những hình nhân rơm rơi xuống sàn, vặn vẹo như những sinh vật sống. Từ bên trong chúng, những bàn tay thối rữa thò ra, kéo lê thân thể mục nát của mình về phía Khanh. Khanh kinh hãi lùi lại, mồ hôi lạnh túa ra. Bỗng bàn tay bà ta vung mạnh xuống. Tất cả hình nhân đồng loạt lao tới. Một cơn đau nhói lan khắp cơ thể Khanh. Cảm giác như hàng ngàn bàn tay bấu chặt, kéo anh xuống đáy sâu tăm tối. Tiếng gào thét vang vọng, rồi tất cả chìm vào bóng tối vô tận. Khanh choàng tỉnh. Anh đang nằm trên một nền đất lất lạnh lẽo, hơi ẩm bốc lên từ lớp đất xốp bên dưới. Xung quanh tối đen nhưng không còn những hình nhân rơm, không còn người đàn bà quái dị. Chỉ có một sự im lặng đáng sợ. Anh chống tay ngồi dậy, cơ thể đau nhức như vừa bị quăng quật. Cảm giác nhức nhối ở cánh tay khiến anh giật mình nhìn xuống. Những vết bầm tím trải dài trên da, giống như có ai đó đã siết chặt lấy anh trước đó. Khanh nhìn quanh, cố tìm một lối thoát, nhưng mọi thứ quá mơ hồ, chỉ có bóng tối kéo dài vô tận. Bỗng,
một luồng hơi lạnh phả vào sau gáy, cảm giác rợn người khiến anh đông cứng. Có thứ gì đó đang đứng ngay phía sau. Anh không dám quay đầu, nhưng một bàn tay lạnh ngắt nhẹ nhàng đặt lên vai anh. Một giọng nói thì thầm sát bên tai. Mày còn nhớ tao không? Khanh trợn mắt, tim như ngừng đập. Giọng nói này rất quen. Anh nuốt khan, chậm rãi quay đầu lại. Ngay lập tức, một khuôn mặt trắng bệch, hai hốc mắt sâu hắm, miệng há rộng xuất hiện ngay sát anh. Một tiếng thét rợn người vang lên, tất cả lại chìm vào bóng tối. Khanh choàng tỉnh, người ướt đẫm mồ hôi lạnh. Anh vẫn còn sống, nhưng đây không phải là thế giới mà anh biết. Xung quanh tràn ngập sương mù, mặt đất ẩm ướt như một nghĩa trang bỏ hoang. Một cơn gió lạnh lẽo lướt qua, mang theo những tiếng thì thầm ma quái. Khanh đứng dậy, cố gắng tìm một lối thoát. Đột nhiên trước mặt anh, một bóng người lặng lẽ xuất hiện giữa màn sương. Là một đứa bé. Nó mặc một chiếc áo trắng, tóc dài che phủ khuôn mặt. Nó không nhúc nhích, chỉ đứng yên đó, như đã đợi anh từ rất lâu. Khanh nuốt khan, bước lùi lại theo bản năng. Nhưng khi anh vừa cử động, đứa bé ấy cũng chuyển động theo. Nó bước từng bước về phía anh, đôi chân không chạm đất. Khanh rùng mình, cảm giác có thứ gì đó rất sai. Khi nó tiến gần hơn, một giọng nói nhỏ nhẹ vang lên. Cứu tao, là giọng của một đứa trẻ. Nhưng điều đáng sợ hơn cả, miệng nó không hề mở ra. Tiếng nói ấy vang lên ngay trong đầu Khanh. Bỗng nhiên, đứa bé ngẩng mặt lên. Dưới mái tóc che phủ, khuôn mặt nó trắng bệch, hai mắt rỗng tuếch, miệng bị khâu kín bằng những sợi chỉ đen. Nó giang tay ra, nhào về phía Khanh. Một tiếng gào thét xé toạc màn sương. Tất cả biến mất. Khanh giật mình, cả cơ thể đổ nhào ra phía sau. Không còn đứa bé, không còn màn sương. Anh đang nằm giữa một căn phòng cũ kỹ, 4 bức tường rạn nứt phủ đầy rêu mốc. Mùi ẩm mốc và tanh nồng xộc thẳng vào mũi. Khanh hít một hơi sâu, cố trấn tĩnh. Căn phòng này quen thuộc. Anh đảo mắt nhìn quanh rồi bất giác cứng đờ người. Trên tường, những bức ảnh cũ treo lộn xộn. Không phải ảnh bình thường, là ảnh của chính anh. Những bức ảnh chụp từ nhiều thời điểm khác nhau, có cả ảnh anh còn nhỏ, ảnh anh trưởng thành, thậm chí có cả bức ảnh anh vừa đến căn nhà này. Ai đã chụp những bức ảnh này? Tại sao chúng lại ở đây? Khanh rùng mình, tiến lại gần. Khi đưa tay chạm vào một bức ảnh, anh bỗng khựng lại. Một tiếng động vang lên sau lưng. Tiếng ghế gỗ kéo lê trên sàn, chậm rãi, rít lên từng tiếng khô khốc. Có ai đó đang ngồi sau lưng anh. Khanh nắm chặt tay, hơi thở trở nên gấp gáp. Anh không dám quay lại, nhưng rồi một giọng nói lạnh lẽo vang lên ngay sau gáy. Mày không nên quay đầu lại. Khanh cứng người, từng sợi tóc trên gáy dựng đứng. Hơi thở lạnh buốt phả vào sau gáy, như thể có ai đó đứng sát ngay phía sau. Anh nuốt khan, cố gắng giữ bình tĩnh. Nhưng rồi, một bàn tay gầy guộc, tái nhợt chậm rãi đặt lên vai anh. Lạnh ngắt. Khanh siết chặt nắm tay, trái tim như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Tiếng ghế lại cọt kẹt, như thể thứ đó đang di chuyển. Anh không thể quay đầu, nhưng cũng không thể đứng yên. Bỗng, bàn tay kia siết chặt lấy vai anh. Cơn đau nhói lan ra, lạnh buốt tận xương tủy. Một giọng nói thì thầm sát bên tai. Mày quên tao rồi sao? Khanh rùng mình, não bộ như đóng băng trong vài giây. Giọng nói này rất quen thuộc, nhưng anh không nhớ nổi đó là ai. Anh nhắm chặt mắt, cố gắng tập trung suy nghĩ. Rồi những hình ảnh mờ nhạt bất ngờ ùa về trong tâm trí. Một căn nhà cũ, một người phụ nữ tóc dài, một đứa bé bị nhốt trong bóng tối. Tim Khanh đập mạnh. Trước khi kịp nhận ra điều gì, bàn tay trên vai anh kéo mạnh một cái. Mọi thứ đổ sụp, bóng tối nuốt chửng lấy anh. Khanh rơi xuống. Không phải là rơi từ một nơi cao xuống đất, mà là rơi vào hư không, nơi bóng tối bủa vây không có điểm dừng. Cảm giác buốt lạnh bao trùm khắp cơ thể, như thể anh đang chìm sâu vào một thế giới khác. Rồi, bụp, anh chạm đất nhưng lại không cảm thấy đau. Xung quanh là một hành lang dài hun hút, đèn dầu leo lét phát ra ánh sáng yếu ớt. Khanh chậm rãi đứng dậy, cảm giác như từng bước chân đều vang vọng trong không gian. Xa xa có một cánh cửa gỗ đang hé mở. Từ bên trong, một giọng trẻ con vang lên. Cứu tao. Tim Khanh hẫng một nhịp. Chính là giọng nói đó. Đứa bé với khuôn mặt bị khâu miệng. Anh bước tới gần, mỗi bước chân nặng trĩu. Cánh cửa bất ngờ mở toang. Bên trong, một căn phòng phủ đầy bụi, những món đồ cũ kỹ xếp ngổn ngang. Ở giữa phòng, một chiếc nôi nhỏ. Nằm trong đó là một đứa trẻ gầy gò, đôi mắt mở to trống rỗng. Nhưng điều đáng sợ nhất, Khanh nhận ra khuôn mặt đứa trẻ ấy rất quen thuộc, giống như một phiên bản nhỏ hơn của chính anh. Cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng, một tiếng cười khe khẽ vang lên từ đâu đó trong bóng tối. Đột nhiên, đứa trẻ quay phắt đầu lại,
Mắt nó trừng trừng nhìn Khanh. Một giọng nói lạnh lẽo vang lên. Mày là tao. Khanh khựng lại, trái tim như muốn ngừng đập. Đứa bé trong nôi vẫn nhìn anh trừng trừng, đôi mắt đen sâu hắm, không có tròng trắng. Mày là tao. Giọng nói đó không phát ra từ miệng đứa trẻ mà vang lên trong đầu Khanh như thể một ý nghĩ lạ lẫm nhưng vô cùng quen thuộc. Anh lùi lại một bước, nhưng ngay khi anh vừa cử động, đứa trẻ bật ngồi dậy. Những đường chỉ đen bắt đầu bung ra, miệng nó mở rộng, không có răng, không có lưỡi. Chỉ là một hố đen ngòm, như thể có thể nuốt trọn bất cứ thứ gì. Một cơn đau nhói đột ngột dội thẳng vào đầu Khanh, như có một ký ức xa lạ bị cưỡng ép nhồi vào não anh. Một căn phòng tối, tiếng khóc nghẹn ngào của một đứa trẻ. Một người đàn bà tóc dài đứng quay lưng lại, bàn tay bà ta đầy máu. Một cánh cửa bị khóa chặt, rồi bóng tối. Khanh choàng tỉnh, nhận ra mình đang quỳ gối dưới đất, trước chiếc nôi trống trơn. Không còn đứa trẻ nào ở đó, nhưng ngay trước mặt anh, một cái bóng đang từ từ ngoi lên từ trong nôi. Bóng đen ấy có hình dạng giống hệt anh, nhưng toàn thân nhợt nhạt, đôi mắt trắng dã và miệng thì không ngừng mấp máy những lời vô nghĩa. Nó vươn tay ra, chạm vào trán Khanh. Một cơn lạnh buốt chạy dọc xương sống. Tiếng thì thầm ma quái vang lên. Trả lại cho tao những gì mày đã quên. Khanh cảm giác đầu óc quay cuồng, như thể có hàng trăm giọng nói cùng lúc vang lên trong tâm trí. Trả lại cho tao những gì mày đã quên. Anh bịt tai nhưng âm thanh vẫn vang vọng. Những hình ảnh mờ ảo liên tục hiện lên trong đầu. Căn nhà này, người đàn bà tóc dài, đứa trẻ bị nhốt, những tiếng gào khóc bị bóp nghẹt. Cơn đau bùng lên, dữ dội đến mức khiến Khanh ngã quỵ xuống sàn. Trước mặt anh, cái bóng giống hệt anh càng lúc càng rõ ràng hơn, như thể nó đang hút lấy một phần ký ức của anh. Khanh cố vùng vẫy nhưng cơ thể anh cứng đờ, không thể nhúc nhích. Bỗng, một giọng nói lạnh lẽo vang lên từ góc phòng. Đừng nhớ nữa. Ngay lập tức, cái bóng trước mặt Khanh gào lên một tiếng quái dị, rồi tan biến như khói. Cơn đau trong đầu anh đột ngột biến mất. Hơi thở anh dồn dập, toàn thân lạnh toác. Anh ngước nhìn về góc phòng, nơi giọng nói vừa phát ra. Một người phụ nữ đang đứng đó, áo dài trắng, tóc phủ kín mặt. Cơ thể bà ta mỏng manh, gần như hòa vào bóng tối. Bà ta từ từ tiến lại gần, giọng nói vang lên rõ ràng hơn. Mày không nên nhớ, vì nếu nhớ ra, mày sẽ không còn là chính mày nữa. Khanh nín thở, từng lời nói của người phụ nữ vang lên trong đầu anh như một tiếng chuông cảnh báo. Không nên nhớ. Nhưng tại sao? Bóng người càng lúc càng tiến lại gần, làn da trắng bệch tỏa ra hơi lạnh, khiến không khí trong phòng như đông cứng. Khanh siết chặt bàn tay, cố trấn tĩnh. Nhưng ngay khi anh định mở miệng hỏi, người phụ nữ đột ngột dừng lại, cơ thể run rẩy, như thể đang đấu tranh với một thứ gì đó vô hình. Một giọng nói khác vang lên. Đừng tin bà ta. Khanh giật bắn người, xoay đầu nhìn về phía cửa sổ. Bên ngoài, trong bóng tối lờ mờ, một bóng người nhỏ bé đang đứng lặng lẽ. Là đứa trẻ đó. Đôi mắt đen sâu hắm của nó nhìn chằm chằm vào Khanh, không chớp. Mày phải nhớ. Nếu không, mày sẽ không thoát được. Khanh rùng mình, cảm giác như có một sợi dây vô hình đang siết chặt lấy tâm trí anh. Người phụ nữ trong phòng đột nhiên gào lên, âm thanh chói tai như xé toạc không gian. Bóng bà ta nhòe đi, như thể đang bị kéo về một nơi nào đó. Không, mày không được nhớ. Bà ta la hét, nhưng thân thể dần dần biến mất vào bóng tối. Căn phòng lại rơi vào im lặng, chỉ còn tiếng gió rít qua ô cửa sổ. Khanh chưa kịp định thần, đứa trẻ kia đã biến mất. Chỉ còn lại một tờ giấy cũ rơi ngay dưới chân anh. Bàn tay run rẩy, Khanh cúi xuống nhặt lên. Những dòng chữ nhoè nhoẹt hiện ra trước mắt anh. Tao chính là mày. Căn nhà này là nơi tất cả bắt đầu. Khanh siết chặt tờ giấy trong tay. Từng chữ trên đó như đang thiêu đốt tâm trí anh. Tao chính là mày. Căn nhà này là nơi tất cả bắt đầu. Một luồng hơi lạnh chạy dọc sống lưng, nhưng lần này nó không chỉ là nỗi sợ, mà là cảm giác quen thuộc. Khanh đưa mắt nhìn quanh, căn phòng trở nên méo mó, như thể không gian này đang vặn vẹo theo trí nhớ của anh. Anh nhắm mắt lại, để những hình ảnh trôi ngược về quá khứ. Tiếng cười của một đứa trẻ. Bàn tay ai đó nắm lấy tay anh, kéo anh chạy qua hành lang dài. Một cánh cửa bị khóa. Tiếng la hét của một người phụ nữ. Một bàn tay bịt chặt miệng đứa trẻ khiến tiếng khóc nghẹn lại. Khanh choàng mở mắt, tim đập thình thịch. Anh lùi lại, nhưng chân vấp phải thứ gì đó. Là một chiếc hộp gỗ cũ, phủ đầy bụi. Không hiểu sao, bàn tay Khanh run rẩy chạm vào nắp hộp, rồi từ từ mở ra. Bên trong, một chiếc áo trẻ con nhỏ xíu, nhào nát vương đầy vết đỏ thẫm. Một con búp bê không còn mắt, mái tóc rối bù.
và một tấm ảnh cũ, méo mó, đã phai màu. Trong ảnh là một người phụ nữ bế một đứa trẻ. Người phụ nữ chính là bà ta, còn đứa bé chính là anh. Không thể nào. Cơn chóng mặt ập đến, hình ảnh trước mắt mờ dần. Trong đầu Khanh, một giọng nói thì thầm. Mày nhớ ra rồi sao? Khanh lảo đảo, đầu óc quay cuồng như vừa bị kéo vào một cơn ác mộng không lối thoát. Mày nhớ ra rồi sao? Giọng nói đó vang lên trong đầu anh, không lớn, nhưng đủ để khiến cả cơ thể anh run rẩy. Khanh nhìn chằm chằm vào tấm ảnh cũ. Đứa bé trong hình thật sự là anh sao? Nhưng tại sao anh không nhớ gì về quá khứ này? Tiếng cười trẻ con vọng lên từ đâu đó trong căn phòng, nghe như tiếng vọng từ một ký ức xa xôi. Khanh ngẩng đầu lên, tấm gương cũ kỹ trước mặt bỗng nhiên rung lắc dữ dội. Trên bề mặt gương, một hình ảnh dần hiện lên. Không phải là anh, mà là một đứa trẻ đang khóc. Hai tay nó đập mạnh vào mặt kính như đang cố gắng thoát ra. Tiếng khóc càng lúc càng lớn, nhức nhối như muốn xé nát mọi thứ. Khanh bước lùi lại, nhưng bỗng bàn tay ai đó chạm vào vai anh. Anh giật bắn mình, quay ngoắt lại. Người phụ nữ tóc dài đứng ngay phía sau, đôi mắt bà ta đen ngòm, sâu hun hút như vực thẳm. Mày không nên nhớ, Khanh há miệng, nhưng không thể nói gì. Bàn tay lạnh lẽo của bà ta siết chặt vai anh, kéo anh lại gần. Tấm gương trước mặt bỗng vỡ toang, nhưng thay vì những mảnh kính rơi xuống, là một bàn tay thò ra, nắm lấy cổ tay Khanh, kéo anh vào trong bóng tối vô tận. Khanh cảm giác cơ thể mình rơi xuống một khoảng không vô tận, lạnh lẽo và tối đen như mực. Không còn căn phòng, không còn người phụ nữ, chỉ có bóng tối bao trùm, siết chặt lấy anh. Bỗng nhiên, một ánh sáng yếu ớt lóe lên phía trước, kéo theo những hình ảnh mờ nhạt dần hiện ra. Anh đang đứng trong một căn nhà cũ, không gian quen thuộc đến kỳ lạ. Góc phòng, một người đàn bà ngồi co ro, mái tóc dài phủ kín mặt. Bà ta đang vẽ thứ gì đó trên sàn, những ký hiệu ngoằn ngoèo bằng máu. Trên nền nhà, một đứa trẻ nằm bất động, hơi thở yếu ớt. Là chính anh khi còn nhỏ. Khanh nghẹt thở, từng mảnh ký ức vỡ vụn ghép lại trong đầu anh. Đây chính là quá khứ mà anh đã lãng quên. Người đàn bà đó không phải mẹ anh. Bà ta đã bắt cóc anh, nhốt anh trong căn nhà này. Bà ta đã làm gì đó với anh, một nghi thức, một lời nguyền. Và giờ đây, bà ta muốn anh tiếp tục điều đó. Mày không thể rời khỏi đây, vì mày chưa bao giờ rời khỏi đây. Khanh hít một hơi thật sâu, cố gắng tìm kiếm một lối thoát. Nhưng xung quanh anh, bóng tối lại tràn đến, nuốt chửng mọi thứ. Lần này, có lẽ anh sẽ không thể tỉnh dậy được nữa. Khanh cố vùng vẫy, nhưng bóng tối bóp nghẹt lấy cơ thể anh, như thể nó có sự sống. Hình ảnh người đàn bà đang cúi gập người xuống nền nhà, bàn tay gầy guộc miết mạnh lên những ký hiệu máu. Không gian bóp méo, giọng bà ta vang vọng khắp bốn phía. Mày phải ở lại, đây là nơi của mày. Khanh cảm thấy cơ thể mình nặng trĩu, như thể linh hồn anh đang bị kéo xuống. Nhưng ngay lúc đó, một bàn tay lạnh lẽo chạm vào cánh tay anh. Một giọng nói quen thuộc thì thầm bên tai. Chạy đi. Ngay bây giờ, Khanh giật mình quay lại, đứa trẻ đứng ngay bên cạnh, đôi mắt đen sâu thẳm đầy tuyệt vọng. Hơi thở gấp gáp, Khanh dốc toàn bộ sức lực rút tay ra khỏi bóng tối và chạy về phía ánh sáng yếu ớt phía xa. Phía sau, người đàn bà gào thét, âm thanh xé toạc không gian, nhưng Khanh không dừng lại. Bóng tối bủa vây lấy đôi chân anh, cố kéo anh lại, nhưng lần này, đứa trẻ cũng kéo anh về phía trước. Tấm gương, lối ra chính là tấm gương đó. Không do dự, Khanh lao người về phía trước, đập mạnh vào mặt kính. Một tiếng choang vang lên, cả không gian vỡ vụn. Cơ thể Khanh bị đẩy ngược ra sau, rơi xuống nền đất lạnh lẽo. Anh thở hổn hển, nhìn xung quanh. Căn phòng tối om giờ trống trơn, không còn người đàn bà, không còn bóng tối. Nhưng tấm ảnh cũ vẫn nằm trên sàn ngay bên cạnh anh. Và từ trong góc nhà, tiếng cười trẻ con khẽ vang lên. Tiếng cười trẻ con vang vọng trong căn phòng trống trải, nhỏ nhưng rõ ràng. Khanh quay phát lại, hơi thở nghẹn cứng trong cổ họng. Góc nhà, một cái bóng nhỏ bé đứng lặng lẽ, ánh mắt tối đen sâu thẳm nhìn anh chằm chằm. Là đứa trẻ đó. Chính là nó đã giúp anh thoát ra, nhưng nó vẫn còn ở đây. Khanh muốn nói gì đó, nhưng cổ họng anh như bị đóng băng. Đứa trẻ chậm rãi bước tới, mỗi bước chân của nó vang lên trầm đục, như thể sàn nhà rỗng tuếch phía dưới. Anh không thể rời đi khi sự thật chưa được hoàn thành. Lời nói vang lên trơn thì kèo. Như đứa trẻ kim hề mở miệng. Khanh lùi lại, nhưng tấm ảnh cũ dưới chân khiến anh khựng lại. Anh nhìn xuống, tấm ảnh đã thay đổi. Người đàn bà bế đứa trẻ không còn cười nữa, mà thay vào đó khuôn mặt bà ta vặn vẹo, đôi mắt trống rỗng. Móng tay dài của bà ta bấu chặt vào vai đứa trẻ,
như muốn nhấn nó vào bóng tối. Đứa trẻ trong ảnh không có khuôn mặt. Tim Khanh đập loạn xạ, từng mảnh ký ức xoay vòng trong đầu. Anh cảm giác như mình đã biết sự thật này từ lâu, nhưng có thứ gì đó đã ngăn anh nhớ lại. Căn nhà này, người đàn bà đó và cả đứa trẻ này, tất cả đều gắn chặt với anh như một phần của quá khứ bị chôn vùi. Một luồng hơi lạnh lướt qua sau gáy, một giọng thì thầm ngay sát tai anh. Mày thật sự nghĩ rằng mày có thể trốn thoát sao? Khanh rùng mình, cảm giác như có thứ gì đó đang áp sát sau lưng anh. Anh không dám quay lại, chỉ có thể nhìn chân chân vào tấm ảnh trên sàn. Trong ảnh, bàn tay người đàn bà càng siết chặt hơn, những móng tay dài cắm sâu vào da thịt đứa trẻ. Một vệt máu nhòe ra, loang lổ trên bức hình cũ kỹ. Đứa trẻ bỗng ngẩng đầu lên, đôi mắt trống rỗng nhìn xoáy vào anh. Mày vẫn chưa nhớ ra sao? Cổ họng Khanh khô khốc, tim đập loạn xạ. Nhớ cái gì? Quá khứ của mày. Hơi thở lạnh lẽo vẫn bủa vây sau gáy, nhưng lần này một bàn tay chậm chậm đặt lên vai anh, ngón tay gầy guộc lạnh như băng. Khanh giật bắn mình, lập tức xoay người lại. Không có ai, nhưng trên tấm kính bụi mờ đối diện, một bóng người lờ mờ phản chiếu. Bà ta vẫn đứng đó, ngay sau lưng anh. Bất chợt, gương mặt trong tấm kính vặn vẹo, đôi mắt đen ngòm mở to, nụ cười ngoác đến tận mang tai. Mày thuộc về nơi này. Khanh hét lên, toàn thân tê cứng. Tấm kính nứt vỡ, những vết nứt lan rộng như một mạng nhện kinh hoàng, kéo theo một luồng gió lạnh buốt phả thẳng vào mặt anh. Rồi căn phòng tối sầm lại. Bóng tối nuốt chửng tất cả. Khanh choàng tỉnh, nhưng trước mắt anh vẫn là một màn đêm đặc quánh. Căn phòng biến mất, không còn tấm kính vỡ, không còn tấm ảnh cũ. Chỉ có một khoảng không tối đen, lạnh lẽo đến đáng sợ. Anh cố gắng bước đi, nhưng mặt đất dưới chân mềm nhũn, như thể anh đang đứng trên một lớp bùn lầy nhấp nháp. Tiếng thở đều đặn vang lên đâu đó quanh anh. Không phải tiếng của anh, có thứ gì đó đang ở đây. Khanh xoay người lại, nhưng bóng tối vẫn trống rỗng. Một cảm giác rợn người dâng lên, như thể ai đó đang nhìn chằm chằm vào anh từ một góc khuất. Rồi một ánh sáng mờ nhạt xuất hiện phía trước, một cánh cửa. Bằng bản năng, Khanh lao về phía đó, từng bước chân chìm sâu hơn vào lớp đất nhão dưới chân. Sau lưng tiếng lê bước khe khẽ vang lên. Có thứ gì đó đang tiến lại gần. Không dám quay đầu, Khanh gồng hết sức lao thẳng về phía cánh cửa đang dần mở ra. Ngay khi chạm vào ngưỡng cửa, một bàn tay lạnh ngắt chộp lấy cổ chân anh. Khanh ngã nhào, gương mặt úp thẳng xuống nền đất lạnh toát, hơi thở hắc ám phả vào gáy anh. Mày tưởng mày có thể chạy thoát sao? Giọng nói rỉ rả như tiếng thì thầm từ trong lòng đất vọng lên. Khanh cào mạnh xuống sàn, cố vùng thoát, nhưng bàn tay ấy không buông mà càng siết chặt hơn. Cánh cửa trước mặt bắt đầu khép lại, ánh sáng yếu ớt dần tắt đi. Khanh mở to mắt, tuyệt vọng nhìn nó đang biến mất. Rồi một giọng nói khác vang lên. Chạy đi, anh còn cơ hội. Bàn tay giữ lấy anh bỗng lỏng dần, như thể có thứ gì đó đang kéo ngược nó ra. Không chần chừ, Khanh vùng dậy, lao qua cánh cửa ngay trước khi nó khép lại hoàn toàn. Anh ngã nhào xuống, trở lại trong căn nhà hoang. Nhưng lần này, mọi thứ đã thay đổi. Khanh ngã nhào xuống nền nhà lạnh ngắt, thở hổn hển. Không gian xung quanh vẫn là căn nhà hoang, nhưng có gì đó không đúng. Căn phòng vốn tối tăm, mục nát giờ lại sáng mờ mờ dưới ánh đèn dầu leo lắt. Những bức tường vốn chóc sơn, ấm mốc giờ sạch sẽ, chỉ có màu vàng cũ kỹ. Bàn ghế gỗ đặt ngay ngắn, tủ chạn có vài món đồ gốm vẫn còn nguyên vẹn. Tất cả như thể căn nhà đã quay về quá khứ, vào thời điểm nó vẫn còn người ở. Khanh nuốt khan, cố gắng trấn tĩnh. Anh đứng dậy, chậm rãi bước về phía hành lang. Có tiếng cười khúc khích vang lên từ gian bếp, là giọng trẻ con. Anh siết chặt bàn tay, hơi lạnh lang khắp sống lưng. Anh biết mình không nên bước vào đó, nhưng đôi chân như bị điều khiển, vô thức tiến về phía âm thanh. Qua khe cửa, Khanh nhìn thấy một người đàn bà đang ngồi quay lưng lại. Tóc bà ta rủ dài, bộ áo bà ba sờn cũ ôm lấy thân hình gầy guộc. Trước mặt bà, một đứa trẻ đang ngồi dưới đất, cười khúc khích. Không khí trong gian bếp ấm áp lạ thường, như một cảnh tượng bình yên từ quá khứ. Nhưng khi Khanh nhìn kỹ hơn, tim anh như ngừng đập. Đứa trẻ đó không có bóng. Bàn tay Khanh lạnh toát, một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Người đàn bà bỗng khẽ nghiêng đầu, giọng nói nhỏ nhẹ cất lên. Con lại đến rồi sao? Câu nói ấy vang vọng trong không gian, kéo theo một cơn gió lạnh thốc qua người Khanh. Anh bước lùi lại, trái tim đập dồn dập. Người đàn bà từ từ quay mặt ra, và khi ánh sáng mờ chiếu lên khuôn mặt bà, Khanh há hốc miệng, chân tay tê cứng. Đó là gương mặt của mẹ anh.
Khanh đứng chết chân, tim như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Người đàn bà trước mặt có gương mặt của mẹ anh, nhưng có gì đó không đúng. Làn da trắng bệch, đôi mắt trống rỗng, không chút cảm xúc. Bà ta mỉm cười, nhưng nụ cười ấy khiến sống lưng Khanh lạnh toát. Con không nhận ra mẹ sao? Giọng nói văng vẳng, như vọng về từ một nơi rất xa. Khanh lắc đầu, tay vô thức siết chặt vào vạt áo. Mẹ anh đã mất từ nhiều năm trước, làm sao có thể xuất hiện ở đây? Cảm giác bất an bủa vây, từng cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Người đàn bà đứng dậy, bước từng bước chậm rãi về phía Khanh. Mỗi bước chân bà ta đi qua, mặt sàn vang lên những tiếng kéo kẹt đáng sợ. Khanh muốn bỏ chạy, nhưng đôi chân như bị đóng băng, không thể cử động. Đứa trẻ ngồi trên sàn vẫn tiếp tục cười khúc khích, tiếng cười vang vọng một cách kỳ quái. Khanh nhìn chằm chằm vào nó, hơi thở mắc nghẹn trong cổ họng. Đứa bé vẫn không có bóng. Cảm giác như nó không thực sự tồn tại, chỉ là một hình bóng mơ hồ bị mắc kẹt trong không gian này. Bàn tay lạnh buốt đặt lên má anh. Khanh giật bắn mình, ánh mắt kinh hãi nhìn người đàn bà đang đứng ngay sát trước mặt. Bà ta cúi xuống, gương mặt sát lại gần anh, đôi mắt đen ngòm, sâu thẳm như một vực xoáy. Con phải nhớ ra trước khi quá muộn. Giọng nói ấy vỡ vụn hòa vào không khí. Rồi đột nhiên cả căn nhà chấn động dữ dội, như thể có thứ gì đó đang cố xé toạc nó ra. Đèn dầu chớp tắt liên tục, những bức tường bắt đầu nứt toác, để lộ phía bên trong là bóng tối đen kịt. Khanh hoảng loạn, cố gắng lùi lại. Nhưng khi anh vừa quay đầu, căn nhà đã biến mất. Anh đang đứng trơ trọi trong một khoảng không vô tận, xung quanh chỉ là bóng tối dày đặc. Khanh chới với giữa bóng tối vô tận, cảm giác như mình đang rơi xuống một hố sâu không đáy. Không còn nền nhà, không còn 4 bức tường, chỉ còn một khoảng không đen kịt nuốt chửng lấy anh. Anh cố hét lên, nhưng giọng nói bị bóp nghẹt, chỉ còn những tiếng thở dốc vang vọng trong tâm trí. Đột nhiên, một ánh sáng leo lắt xuất hiện trước mặt, đó là một cánh cửa. Không biết từ đâu mà nó xuất hiện giữa hư vô, nhưng có một lực hút vô hình kéo Khanh tiến về phía đó. Cánh cửa khẽ rung lên, từng mảnh gỗ mục vỡ ra để lộ một khoảng trống bên trong. Khanh do dự, nhưng có gì đó thúc giục anh bước qua. Bên kia cánh cửa, một căn phòng rộng lớn, đầy những tiếng thì thầm rì rầm. Ánh đèn dầu vàng hắt lên những bóng đen in trên tường, chập chờn như những hình hài méo mó đang nhảy múa. Chính giữa phòng, một chiếc bàn gỗ cũ kỹ với một chiếc hộp sắt được khóa chặt. Khanh nhận ra chiếc hộp này, nó giống hệt chiếc hộp mẹ anh từng cất trong tủ khi anh còn nhỏ. Một chiếc hộp mà bà không bao chạm ai vào, tại sao nó lại ở đây? Bàn tay Khanh rung lên, tim đập thình thịch khi anh đưa tay mở chốt khóa. Nắp hộp bật ra, một tấm ảnh cũ rơi xuống nền nhà. Khanh cúi xuống nhặt lên, và khi ánh đèn chiếu rõ gương mặt trong ảnh, anh đông cứng. Là anh, nhưng không phải bây giờ. Bức ảnh chụp một cậu bé tầm 8-9 tuổi, đứng trước chính căn nhà hoang này. Phía sau cậu, một bóng người mờ nhạt đứng lặng lẽ, gương mặt không rõ nét. Tấm ảnh như bị nhuốm màu thời gian, nhưng vẫn đủ rõ để Khanh nhận ra nét quen thuộc trong từng chi tiết. Anh đã từng đến đây. Khanh siết chặt bức ảnh trong tay, cảm giác lạnh buốt lan khắp cơ thể. Tại sao anh lại có mặt trong bức ảnh này? Anh cố lục tìm trong trí nhớ nhưng chỉ là một khoảng trống trống rỗng. Bất chợt, từ trong hộp, một mảnh giấy cũ rơi ra, nét chữ run rẩy hiện lên dưới ánh đèn dầu. Nếu con tìm thấy được tấm ảnh này, có nghĩa là ký ức đã bắt đầu thức tỉnh. Đừng tin vào những gì con nhìn thấy. Đừng quay đầu lại, hãy nhớ. Dòng chữ bị cắt ngang, như thể ai đó đã vội vã ngừng viết. Hơi thở Khanh gấp gáp. Anh cảm giác có thứ gì đó sau lưng mình. Căn phòng trở nên im lặng đến đáng sợ, không còn tiếng thì thầm rì rầm, không còn những cái bóng chập chờn trên tường. Một bàn tay lạnh ngắt đặt lên vai anh. Những ngón tay gầy guộc, da dẻ nhăn nheo, như đã mục rữa theo thời gian. Khanh cắn chặt răng, cơ thể căng cứng, anh không dám quay đầu lại. Câu cuối cùng trong mảnh giấy chợt vang lên trong đầu anh như một lời cảnh báo. Đừng quay đầu lại. Nhưng một giọng nói quen thuộc vang lên ngay sát bên tai. Khanh, con quên mẹ rồi sao? Tim Khanh như ngừng đập. Giọng nói này. Anh nhắm chặt mắt, bàn tay siết chặt bức ảnh đến mức đầu ngón tay tái nhợt. Mồ hôi lạnh chảy dọc sống lưng, từng hơi thở như bị đông cứng trong không khí đặc quánh. Khanh siết chặt bức ảnh, hơi thở gấp gáp. Giọng nói kia vang vọng trong đầu anh, từng chữ như một móng vuốt cào vào ký ức mơ hồ. Mẹ anh sao? Không, không thể nào. Mẹ anh đã mất từ lâu, chính anh đã tự tay thắp nhang cho bà. Nhưng giọng nói ấy không thể lẫn vào đâu được.
Bàn tay lạnh lẽo trên vai Khanh bắt đầu siết chặt hơn. Không quay lại. Anh nhớ rõ dòng chữ trong mảnh giấy. Nhưng nếu không quay lại, làm sao anh biết được thứ đứng sau lưng mình là ai? Khanh nhắm mắt, cố hít một hơi thật sâu rồi đột ngột giật mạnh vai ra, lao nhanh về phía cửa. Nhưng cánh cửa đã biến mất. 4 bức tường khép chặt, không còn lối thoát. Tiếng thở dài vang lên ngay phía sau anh, kéo dài như tiếng gió rít qua khe cửa cũ kỹ. Một cơn ớn lạnh bò dọc sống lưng Khanh. Tiếng bước chân chậm rãi tiến đến gần. Sàn nhà kéo kẹt, từng tiếng nặng nề, Khanh không thể chạy trốn. Không còn cách nào khác. Anh xoay người lại. Ngay trước mặt anh, một người đàn bà gầy gò, mái tóc dài che khuất nửa khuôn mặt, đôi mắt sâu hoắm như hốc tối không đáy. Bà ta nhấc tay lên, chỉ vào ngực Khanh. Cổ họng Khanh nghẹn lại khi nhận ra ngực áo mình bắt đầu thấm máu. Dưới lớp vải, một vết thương cũ bắt đầu rỉ máu, giống hệt như vết sẹo anh chưa bao giờ hiểu vì sao mình có. Người đàn bà cúi xuống, đôi môi khẽ nhếch lên như đang mỉm cười. Con đã quên rồi sao? Ai là người đã để con sống đến ngày hôm nay? Cả cơ thể Khanh lạnh toát, tim anh đập thình thịch trong lồng ngực. Máu từ vết thương trên ngực ngày càng rỉ ra nhiều hơn, thấm ướt cả áo. Người đàn bà trước mặt vẫn đứng yên, ánh mắt trống rỗng nhưng chứa đầy u uất. Những ký ức mơ hồ trong đầu Khanh bắt đầu lay động. Hình ảnh một căn phòng tối, những tiếng khóc nức nở, đôi bàn tay gầy guộc run rẩy ôm chặt lấy một đứa trẻ. Khanh lùi lại, nhưng lưng chạm vào bức tường lạnh ngắt, không có đường thoát. Người đàn bà cúi đầu, giọng nói như vọng ra từ nơi xa xăm. Con đã hứa, sẽ không quên. Con đã hứa, sẽ trở về. Một cơn đau nhói lên trong đầu Khanh. Anh siết chặt thái dương, hơi thở đứt quãng. Trong một khoảnh khắc tất cả như vỡ òa. Anh nhớ ra rồi, căn nhà này đã từng là nhà của anh. Vết thương trên ngực không phải ngẫu nhiên mà có. Người đàn bà này chính là mẹ anh. Nhưng tại sao anh lại quên? Và tại sao mẹ anh lại ở đây, giữa nơi tối tăm lạnh lẽo này, không còn là con người nữa? Một ý nghĩ kinh hoàng lóe lên trong đầu Khanh. Phải chăng chính anh đã bỏ rơi bà? Ký ức dội về như một cơn sóng dữ, cuốn phăng mọi thứ Khanh từng tin là thật. Anh thấy mình là một đứa trẻ ngồi co ro trong góc căn nhà cũ. Ngoài kia, một người đàn ông dữ tợn đang gào thét, đập phá đồ đạc. Mẹ anh đứng chắn trước cửa, đôi mắt tràn ngập tuyệt vọng. Bà thì thầm với anh điều gì đó, nhưng ký ức lại mờ đi. Khanh choàng tỉnh khỏi dòng hồi tưởng. Người đàn bà trước mặt vẫn đứng yên, đôi mắt sâu hun hút nhìn xoáy vào anh. Máu từ vết thương trên ngực Khanh chảy xuống, thấm vào nền nhà lạnh lẽo. Mẹ muốn gì ở con? Giọng Khanh khàn đặc, gần như lạc đi. Người đàn bà khẽ nghiêng đầu. Một nụ cười chậm rãi nở trên môi bà, nhưng không hề có chút hơi ấm nào. Bây giờ con mới nhớ ra sao? Không gian quanh Khanh chợt xoay chuyển, như thể cả căn nhà đang đảo lộn. Bóng tối tràn vào, nuốt lấy mọi thứ. Giọng nói của bà lại vang lên, từng chữ như một lời nguyền. Đến lúc con phải trả giá rồi. Lạnh. Toàn thân Khanh tê dại. Một bàn tay gầy guộc bấu chặt lấy vai anh, kéo anh chìm vào bóng tối không lối thoát. Khanh vùng vẫy nhưng sức lực như bị rút cạn. Bóng tối dày đặc nuốt lấy anh, kéo anh trượt sâu vào một nơi không rõ hình dạng. Không gian bỗng xoay tròn, những hình ảnh lướt qua trước mắt anh như một cuộn phim cũ. Một đứa trẻ ôm chặt lấy mẹ, khóc nức nở. Người đàn ông cầm con dao sáng loáng, gương mặt đỏ gay vì rượu. Tiếng la hét, tiếng vật lộn. Rồi, máu bắn tung tóe trên nền đất. Khanh giật mình, tim anh như ngừng đập. Bên dưới ánh đèn mờ ảo, mẹ anh nằm bất động. Máu chảy lênh láng. Còn anh, một đứa trẻ nhỏ bé, đang cầm con dao đẫm máu trên tay. Cổ họng Khanh nghẹn lại. Không thể nào, anh không thể nào đã giết mẹ mình. Một cơn lạnh buốt chạy dọc sống lưng khi nhận ra đôi mắt của bà vẫn mở to, nhìn thẳng vào anh. Bà không hề oán hận. Bà chỉ đang chờ đợi một điều gì đó mà Khanh chưa thể hiểu. Không gian tối tăm xung quanh bắt đầu rạn nứt. Căn nhà cũ hiện ra lần nữa, nhưng lần này nó hoang tàn hơn bao giờ hết. Trước mặt Khanh, mẹ anh đứng đó, ánh mắt buồn bã. Con có nhớ lời hứa không? Lời hứa. Khanh lắc đầu, nhưng trái tim anh lại nhói lên một cách kỳ lạ. Một điều gì đó, một sự thật, vẫn còn đang bị che giấu trong bóng tối. Khanh run rẩy lùi lại, nhưng chân anh như bị ghim chặt xuống nền nhà lạnh lẽo. Hình ảnh năm xưa lại ùa về. Mẹ anh quỳ gối trước mặt, bàn tay đầy máu nắm lấy tay anh. Con phải rời khỏi đây. Hãy quên mọi thứ. Đừng quay lại. Nhưng anh đã không quên. Anh quay lại. Và bây giờ cánh tay gầy guộc của bà vươn về phía anh, nhưng không còn vẻ đe dọa. Chỉ là một cái chạm nhẹ. Đi đi, con trai.
Bóng tối xung quanh Khanh rạn nứt, từng mảnh vỡ văng ra như kính vỡ. Căn nhà dần biến mất, chỉ còn lại một khoảng không trống rỗng. Khanh chớp mắt, nhận ra mình đang đứng bên ngoài con hẻm. Nhìn lại phía sau, căn nhà ma ám không còn nữa, như thể nó chưa bao giờ tồn tại. Chỉ còn lại một cơn gió lạnh lẽo thoảng qua. Và trong gió, Khanh nghe thấy tiếng ai đó thì thầm gọi tên mình.